chuỗi nào nhất nhỉ? Tiếp theo thì chúng ta sẽ tô màu thật là đẹp và cẩn thận nhé. Nhớ dán băng cho nhau ở cả hai mặt trước và sau trang giấy nha. Và chị sử dụng băng keo hai mặt nè. Nhớ lại khi cắt sticker thì chúng ta sẽ chừa khoảng trắng và khoảng cắt sát nhé.
nàng công chúa này rất là dễ thương đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nhé.